Kính chào quý cô chú, anh chị và bà con nhà vườn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Nhân ngày Vía Thần Tài mùng 10 Tết, xin kính chúc bà con một năm mới nhiều tài lộc, vườn cây sai trái, mua may bán đắt, giá cả thuận lợi, làm ăn phát đạt. Đầu giờ chiều ngày 26 tháng 2 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản phân tích nhanh thị trường mít dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp. Hiện tại, mặt bằng giá mít Thái đang duy trì trạng thái ổn định và giữ được đà tăng đã hình thành trước đó. Quy cách lấy mẫu không thay đổi, cho thấy phía thu mua đang giữ quan điểm thị trường tích cực và không có dấu hiệu siết hàng. Đây là tín hiệu tốt cho bà con trong giai đoạn nguồn cung còn hạn chế. Đối với mít Indo lá bầu, trong vài ngày gần đây xuất hiện tình trạng điều chỉnh mẫu lên xuống liên tục. Tuy nhiên đến thời điểm này, nhiều kho đã quay trở lại lấy mẫu tương đương mít Thái, cho thấy thị trường đã ổn định hơn so với trước. Việc điều chỉnh mẫu vừa qua phản ánh sự thăm dò cung cầu từ phía thương lái, chứ chưa phải dấu hiệu giảm giá diện rộng. Nguồn cung hiện nay được đánh giá là khá khan hiếm. Sản lượng mít đến lứa thu hoạch trong vườn không còn nhiều, và theo chu kỳ sinh trưởng phải hơn 1 tháng nữa nguồn hàng mới dồi dào trở lại. Chính yếu tố cung thấp đang đóng vai trò nâng đỡ thị trường. Trong ngắn hạn, giá có thể xuất hiện những nhịp dao động nhẹ do yếu tố mẫu mã và tỷ lệ hàng đẹp. Tuy nhiên về trung và dài hạn, nền giá cao vẫn đang được củng cố. Khả năng duy trì mặt bằng tích cực là hoàn toàn có cơ sở nếu nguồn cung chưa tăng mạnh. Đáng chú ý, việc các kho hoạt động bình thường trở lại ở nhiều khu vực cho thấy đầu ra vẫn thông suốt. Tâm lý thương lái hiện tương đối ổn định, không có biểu hiện ngưng mua hay ép giá diện rộng. Đây là thời điểm bà con cần theo dõi sát diễn biến từng ngày, đặc biệt là thay đổi về quy cách mẫu thu mua. Nếu vườn có tỷ lệ trái đẹp cao, bà con có thể cân nhắc thời điểm cắt phù hợp để tối ưu lợi nhuận. Ngược lại, với những vườn tỷ lệ chưa đồng đều, nên tính toán kỹ nhằm tránh bán vào thời điểm biến động ngắn hạn. Nhìn chung, thị trường hôm nay đang cho thấy trạng thái cân bằng nghiêng về phía người trồng. Nên giá được giữ vững nhờ cung hạn chế và nhu cầu thu mua ổn định. Tổng quan thị trường. Mít Thái tiếp tục duy trì ổn định, giữ đà tăng, mẫu ký không thay đổi. Mít Indo lá bầu có biến động mẫu trong vài ngày qua, hôm nay quay lại lấy mẫu giống mít Thái, nhất và rất lớn 9 kg, nhì và rất nhỏ 7 kg, hàng bi 4 kg. Nguồn cung hiện rất khan hiếm, phải hơn 1 tháng nữa mới có nhiều trở lại. Dự báo ngắn hạn có dao động, nhưng dài hạn vẫn duy trì mức giá cao, có thể tăng thêm. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá mít Thái tại vườn như sau. Giá hiện tại chỉ mang tính chất tham khảo tại thời điểm đăng video thôi vì nó thay đổi liên tục trong ngày, thậm chí là từng giờ luôn đó bà con ơi. Về quy cách lấy mẫu như sau. Mít kem lớn và rất lớn lấy mẫu 9 kg. Mít kem nhì và rất nhỏ lấy mẫu 7 kg. Hàng bi lấy mẫu 4 kg. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Kem lớn 23.000 đồng 1 kg. Kem nhì 13.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 14.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 12.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 6.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 3.000 đồng 1 kg. Tại khu vực Đồng Tháp, An Giang. Kem lớn 23.000 đến 24.000 đồng 1 kg. Kem nhì 13.000 đến 14.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 15.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 13.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 7.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 3.000 đến 4.000 đồng 1 kg. Tại khu vực Long An. Kem lớn 23.000 đến 24.000 đồng 1 kg. Kem nhì 13.000 đến 14.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 15.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 12.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 7.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 3.000 đến 4.000 đồng 1 kg. Tại khu vực Tiền Giang. Kem lớn 24.000 đến 25.000 đồng 1 kg. Kem nhì 14.000 đến 15.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 16.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 13.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 8.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 4.000 đồng 1 kg. Giá xô tại vườn 15.000 đến 17.000 đồng 1 kg. Tại khu vực miền Đông, gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Kem lớn 17.000 đến 18.000 đồng 1 kg. Kem nhì 7.000 đến 8.000 đồng 1 kg. Hàng bi 4.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 2.000 đồng 1 kg. Tại khu vực Tây Nguyên, gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Kem lớn 16.000 đến 17.000 đồng 1 ký. Kem nhì 6.000 đến 7.000 đồng 1 ký. Hàng bi 4.000 đồng 1 ký. Hàng chợ 1.000 đến 2.000 đồng 1 ký. Tiếp theo là giá Mix Indo lá bầu đầu giờ chiều ngày 26 tháng 2 năm 2026. Với quy cách lấy mẫu như sau. Hàng nhất và rớt lớn lấy mẫu 9 kg. Hàng nhì và rớt nhỏ lấy mẫu 7 kg. Hàng bi lấy mẫu 4 kg. Em xin cập nhật giá Mix Indo lá bầu giá tại vườn như sau. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Mix nhất 34.000 đến 35.000 đồng 1 kg. Mix nhì 24.000 đến 25.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 24.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 14.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 7.000 đến 8.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 8.000 đồng 1 kg. Hàng sơ yếu nứt 2.000 đồng 1 kg. Tại khu vực Đồng Tháp, An Giang. Mix nhất 35.000 đến 36.000 đồng 1 kg. Mix nhì 25.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 25.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 15.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 8.000 đến 9.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 9.000 đồng 1 kg. Hàng sơ yếu nứt 2.000 đồng 1 kg. Tại khu vực Long An. Mix nhất 35.000 đồng 1 kg. Mix nhì 25.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 25.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 15.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 9.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 9.000 đồng 1 kg. Hàng sơ yếu nứt 2.000 đồng 1 kg. Tại khu vực Tiền Giang. Mix nhất 36.000 đến 37.000 đồng 1 kg. Mix nhì 26.000 đến 27.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 26.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 16.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 10.000 đồng 1 kg. Hàng chợ 9.000 đến 10.000 đồng 1 kg. Hàng sơ yếu nứt 3.000 đồng 1 kg. Giá xô tại vườn 23.000 đến 25.000 đồng 1 kg. Tại khu vực miền Đông, gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Mix nhất 30.000 đến 33.000 đồng 1 kg. Mix nhì 23.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 23.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 13.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 5.000 đồng 1 kg. Tại khu vực Tây Nguyên, gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Mix nhất 30.000 đến 33.000 đồng 1 kg. Mix nhì 23.000 đồng 1 kg. Rớt lớn 23.000 đồng 1 kg. Rớt nhỏ 13.000 đồng 1 kg. Rớt 3, hàng bi 5.000 đồng 1 kg. Ở thời điểm hiện tại, mặt bằng giá mix đang được củng cố khá vững nhờ yếu tố cung ứng hạn chế. Sản lượng ra trái không nhiều khiến thị trường chưa chịu áp lực dư hàng, qua đó giúp giá duy trì ở mức tích cực. Đối với mix Thái, quy cách thu mua và số ký lấy mẫu vẫn được giữ nguyên, cho thấy phía thương lái chưa có động thái điều chỉnh theo hướng bất lợi cho người trồng. Đây là tín hiệu thể hiện sự ổn định tương đối của dòng sản phẩm này. Riêng Mix Indo lá bầu, những ngày trước xuất hiện biến động về mẫu mã thu mua. Tuy nhiên hiện nay nhiều điểm thu mua đã quay lại quy chuẩn cũ, phản ánh trạng thái cung cầu đã cân bằng hơn và tâm lý thị trường đang dần ổn định. Về phân bố giá theo vùng, Tiền Giang tiếp tục giữ vai trò vùng giá dẫn dắt nhờ lợi thế tập trung nguồn hàng chất lượng cao và hệ thống thu mua phục vụ xuất khẩu mạnh. Trong khi đó, khu vực miền Đông đang có mức giá thấp hơn Tiền Giang khoảng 4 đến 5.000 đồng mỗi ký đối với Mix Indo lá bầu, chủ yếu do khác biệt về nhu cầu và cường độ thu mua. Tổng thể, thị trường đang nghiêng nhẹ về phía có lợi cho nhà vườn nếu nguồn cung chưa gia tăng trong thời gian tới. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục theo dõi sát diễn biến mới nhất và cập nhật kịp thời cho bà con. Xin kính chúc bà con năm mới nhiều thắng lợi, vườn cây trĩu quả, giá cả thuận lòng người. Cảm ơn bà con đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng kênh. Hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.